Mùa xuân đến các bạn ơi, trăm hoa đua nở sắc nơi cành đào, hương gió rạo rực lao sao, chim én lượn về đón chào năm mới. Chúc xuân năm nay tấn tới, gắn kết yêu thương nhắn với mọi nhà, lời chúc vẫn câu thập thà, giữ gìn sức khỏe để mà đón Tết. May mắn thành công liên kết, khó khăn gian nan sẽ hết âu lo, cuộc sống cơm áo ấm no, sức khỏe bình an đến cho mọi nhà. Bài thơ này, thư giãn nghệ thuật tự sáng tác, gửi đến tất cả mọi nhà cho năm mới, năm 2021 thật mới mẻ, nhiều sức khỏe đến cho tất cả các bạn, mọi nhà. Bạn nào yêu mến kênh thư giãn nghệ thuật, hãy like, share và đăng ký kênh cho mình. Bây giờ mình mời các bạn xem mình vẽ tranh. Cành đào mùa xuân, đón Tết năm 2021. Kính chúc tất cả các bạn được khỏe mạnh, bình an. Mời các bạn xem mình vẽ tranh.
Thank you.